Xin chào các bạn. Thường khi chăm sóc những cây hoa phong lan, chúng ta đều rất mong muốn cây luôn có rất nhiều nụ hoa. Và làm thế nào để giúp cho những nụ hoa này phát triển, những cành hoa phát triển nhanh? Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản. Bằng một loại phân bón này, nó sẽ giúp cho cây luôn được hồi sinh, rất khỏe mạnh, xanh tốt hơn, lá cứng cáp, rất bóng. Khi cây phát triển được khỏe mạnh là cơ sở để giúp cho những cây hoa lan luôn có rất nhiều hoa nở rộ. Hoa luôn nở nhiều và tươi đẹp quanh năm. Để chăm sóc một cây hoa lan đã trồng hoặc mua về, khi có những chiếc lá bị vàng, chúng ta nên gỡ bỏ ra. Vì đây là những chiếc lá sẽ gây nên nấm và vi khuẩn trên hoa lan rất nhiều. Và cần phải cách ly những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này để chúng ta sẽ cắt bỏ. Và những chiếc rễ này nó có rất nhiều vi khuẩn ở đây. Rễ khô và rễ thối nên cắt bỏ ra khỏi cây, vì nó sẽ làm ảnh hưởng đến sự sinh trưởng và phát triển của những chiếc rễ còn lại. Và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này, vì nếu còn sót lại vài rễ sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Những chiếc lá này nên gỡ bỏ vì nó quá héo. Với những cành hoa, khi cành đã khô và không còn hoa, các bạn nên cắt bỏ. Và chúng ta giữ lại những phần có chứa mầm hoa. Nó sẽ rút ngắn thời gian phát triển mầm hoa trên những cành hoa này. Và chỉ giữ lại từ 1 đến 2 mầm hoa ở đây. Còn lại hãy cắt bỏ. Để dinh dưỡng sẽ tập trung giúp cho những phần này phát triển thành những cành hoa mới nhanh hơn. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và là một trong những chất rất tốt để giúp cho hoa lan phát triển. Những chiếc lá bị vàng các bạn đã gỡ ra ngay tại những phần này. Bây giờ chúng ta sẽ cho vào đây. Bột quế sẽ giúp ngăn chặn nấm và côn trùng trên hoa lan rất tốt. Và những phần cắt của cành hoa hãy bôi vào. Với những chiếc rễ này, nếu có vết cắt ở đây, các bạn cũng bôi vào đây thì nó sẽ được khô và lành lại rất tốt. Sau đó các bạn sẽ không tưới nước cho cây, để ở nơi khô ráo thoáng mát trong 3 ngày. Và sau 3 ngày, các bạn sử dụng gạo có chứa nhiều vitamin V và dồi dào rất nhiều khoáng chất để giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh. Hãy dùng 3 thìa. Thêm vào 500ml nước.
và để trong 3 giờ để những dưỡng chất có trong gạo sẽ được hòa tan vào nước và sẽ giúp cho cây hấp thụ được dễ dàng hơn. Và trong khoảng thời gian 3 ngày thì những phần này sẽ khô lại và nó sẽ giúp ích rất tốt trong quá trình hồi sinh hoặc trồng lại. Thì những phần này nó sẽ không bị thối và được bảo vệ rất tốt. Vì trong điều kiện để khô cũng là cách để giúp cho hoa lan không bị thối nhục rất hiệu quả. Và sau 3 giờ các bạn hãy lọc lấy nước gạo này. Cho thêm vào 500 ml nước ở nhiệt độ phòng. Và phương pháp thứ nhất, hãy dùng nó để lau lá. Cách làm này để làm sạch bụi bẩn trên hoa lan và bổ sung rất nhiều vitamin, giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển sẽ có được những chiếc lá xanh và khỏe hơn. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này thì nó sẽ luôn giúp cho hoa lan được bền vững. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Vì khi chúng ta trồng ở điều kiện môi trường bên ngoài, những chiếc lá rất dễ bị bám bẩn và về lâu dần nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Sau khi đã được làm sạch, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành phun sương cho cây ở bước 2. Và các bạn hãy phun cho những cây hoa lan này vào buổi sáng. Nó giúp cho lá luôn được sạch, cây được phát triển được khỏe mạnh. Vì khi chúng ta sử dụng vào buổi sáng thì đến chiều những chiếc lá này sẽ khô lại và những cây hoa lan sẽ luôn được xanh hơn, tốt hơn. Nó sẽ không bị ảnh hưởng gì. Và khi được làm sạch thì chúng ta phun nước gạo lên đây, cây sẽ tăng cường khả năng hấp thụ được dễ hơn. Và các bạn có thể dùng nó để chăm sóc cho những cây yếu và chậm phát triển. Rễ cũng sẽ phát triển được rất nhanh với nước gạo. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, được phát triển xanh tốt. Nó sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Và có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần cho mọi cây hoa lan đều phát triển xanh tốt. Vỏ trứng sau khi đã được phơi khô và rửa sạch thì các bạn sẽ tận dụng nó để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và chúng ta sử dụng vỏ của một quả trứng đã được phơi khô. Nó là nguồn dinh dưỡng rất tốt, giúp cho những cây hoa lan được phát triển. Có chứa rất nhiều canxi. Và những phần sắc cạnh của vỏ trứng sẽ ngăn chặn các loại ốc sên khi bám vào đây, rất hiệu quả. Sau đó các bạn sẽ cho vỏ trứng vào đây.
và nó sẽ hòa tan từ từ vào chất trồng để giúp cho cây trồng hấp thụ dễ hơn. Sau đó hãy tưới nước gạo vào đây. Và hãy để như thế này trong 20 phút để những dưỡng chất có trong gạo sẽ được rễ và chất trồng hấp thụ rất tốt. Sau đó các bạn có thể dùng khăn sạch và chúng ta lau khô lại những chiếc lá này. Nếu như những cây hoa lan được trồng trong môi trường bên ngoài và cây đã thích nghi rất tốt với điều kiện bên ngoài thì các bạn sẽ không cần phải dùng khăn và lau cho cây như thế này đâu. Vì khi cây đã dần quen với môi trường bên ngoài thì sức đề kháng rất tốt và cây được phát triển rất khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy ra và để hoa lan ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được khỏe mạnh và được phát triển tốt hơn. Và đây là kết quả sau 15 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển, những chiếc lá được xanh hơn, tốt hơn. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển và được xanh tốt rất nhanh. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau trên kênh, mình đều có chia sẻ. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, hãy để cây ở nơi có ánh sáng, tránh nắng chiếu trực tiếp lên những chiếc lá này. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để hoa lan được xanh và được khỏe hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.